你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。我不會流淚，沒時間後悔。Yeah yeah， 你想再多前進，我也得站起來。同你講得嘥氣，我真係冇覺得閒。等我好消息，到時你冇得閒。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難，都向前行。Làm cho anh ăn nè. Tâm tâm tương ứng. Thật ra tôi thích cô. Xin lỗi nha. Alo. Ba em nhốt mấy em trong tủ áo. Khóa rồi. Ông mở tủ ra ngay, bằng không tôi thưa ông nhốt người phi pháp. Tránh ra. Cẩn thận. Đó. Hả? Chị Trương. Chị Trương. Má ơi. Chị Trương. Má. Chị sao rồi? Không được, đưa đến bệnh viện đi. Được. Anh Trương. Má chúng tôi đưa chị Trương đến bệnh viện. Nếu chị có chuyện gì chúng tôi nhất định truy cứu. Đi nhanh đây, đi chị. Đi đi, nhanh lên. Đi cẩn thận đó. Cẩn thận. Có chừng. Từ từ. Cẩn thận. Cô đàn bà kia, mày muốn đi đó kìa, mày cứ về đó. Cẩn thận đó. Từ từ, có chừng. Khoác cái áo lên đi. Vừa rồi tôi đã gọi cho trung tâm bảo vệ. Họ nói chỉ cần sắp xếp xong, có thể sẽ sắp xếp cho chị Trương và bé Cát qua đó. Trung tâm bảo vệ đó ở đâu vậy? Chị Trương yên tâm đi. Chỗ đó xây dựng dành riêng cho phụ nữ và trẻ em bị ngược đãi. Chị ở đó chồng chị sẽ không tìm được chị đâu. Chị có thể cùng bé Cát yên tâm tạm trú ở đó. Vậy sau đó tôi còn về nhà được không? Hắn đối với chị như vậy còn muốn về nhà sao? Vừa rồi bác sĩ cũng có nói, nếu chúng tôi tới trễ, chị sẽ chết ngợp trong tủ áo bất cứ lúc nào. Nhưng mà nếu tôi không về thì tôi đi được đâu nữa chứ? Tôi chỉ là một người phụ nữ, không thân không thích, còn dẫn theo đứa con. Sau này tôi sống làm sao đây chứ? Chị Trương, chị có thể yên tâm. Nếu chị không có nhà ở, chúng tôi có thể xin nhà công cho chị. Nếu chị lo không có việc làm, chúng tôi có thể đến Sở Lao động tìm việc cho chị. Quan trọng nhất là chị có quyết tâm, tự lực cánh sinh. Còn không thì không ai giúp được chị hết. Tôi biết có nhiều người bên ngoài nghĩ rằng tôi ra nông nỗi này còn sống dựa vào người chồng vũ phu đó. Là tự tôi rước lấy thôi. Là tôi tự đầy đọa mình. Nhưng chúng tôi là vợ chồng nhiều năm rồi. Tôi không muốn bé Cát rõ ràng có ba lại trở thành không có ba. Không phải có câu lãng tử quay đầu là quý hơn vàng sao? Có thể anh sẽ sửa đổi. Chị Trương à, tôi không ngại nói cho chị biết. Chuyện chị từng nghĩ tôi cũng đã nghĩ qua. 2 năm trước chồng tôi qua đại lục làm ăn thì anh đã không về nữa. Sau đó tôi xảy ra chuyện xém chút phải ngồi tù. Vậy mà anh vẫn không chịu về gặp tôi. Tôi phải nói gạt ảnh, nói là ảnh trúng thưởng, ảnh mới chịu về gặp tôi. Tôi nói với ảnh có thể tôi sẽ phải ngồi tù nhờ ảnh lo cho mẹ chồng và lo cho con cái. Chị biết ảnh làm gì không? Sao hả? Ảnh nói xuống mua thuốc, sau đó là không về nữa. Con ghét nhất là người ta hút thuốc. Cho hỏi có phải chị Trương hút thuốc không? Phải. Chị đừng tưởng bé còn nhỏ thì không biết gì hết. Anh Trương ngược đãi chị như vậy, ít nhiều gì cũng ảnh hưởng tâm trí của bé.
Nếu chị không đứng ra lấy mình làm gương, nói với hắn bạo lực không thể giải quyết được vấn đề, thì sau này sẽ ảnh hưởng tới bé. Chị cũng không muốn sau này bé trở thành anh Trương thứ hai chứ. Thật ra trước đây tôi cũng giống như chị. Rõ ràng biết ảnh có người khác ở Đại Lục. Cho dù ảnh không gửi đồng nào về nhà, tôi cũng không biết vì sao vẫn hy vọng ảnh trở về, tổ chức một gia đình hoàn chỉnh. Nhưng sau đó thì tôi mới nhận ra, thì ra dựa vào bản thân cố gắng cũng có thể lo cho con cái và mẹ chồng được. Ảnh có về hay không đã không còn quan trọng nữa. Chị Trương, tôi nghĩ tôi làm được, chị cũng sẽ làm được. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ suy nghĩ lại. Tương lai của tôi và thằng khác. Mong là chị Trương lần này nghĩ thông suốt. Sao vậy? Lại nhớ chồng à? Hạng đàn ông này đáng để cho cô khóc vậy không? Không phải, tôi chỉ bị cảm nhẹ thôi. Alo, sao hả? Tôi vừa gọi điện cho má. Má nói cô không có về nhà. Cô phải cô đi chơi tới khuya không về không? Tôi không phải đi chơi, tôi đi làm. Tôi vừa mới tan sở. Phải rồi. Tại sao anh không phải gọi bằng điện thoại bên Đại Lục vậy? Anh về Hồng Kông rồi hả? Tôi cần tiền. Cô nói là không có. Để tôi về coi thử coi có phải cô khó khăn thật không. Cho cô biết nha. Tôi đã ở trạm xe lửa. Cô mau về nhà nấu cơm, chờ tôi về ăn đó. Sao vậy? Chồng cô về rồi à? Lại đòi tiền cô sao? Cô cần bao nhiêu tiền? Cô tôi có thể giúp không? Không phải vấn đề tiền bạc, mà là tôi không hiểu tại sao con người có thể vô lương tâm tới như vậy. Tôi vì mẹ chồng, vì gia đình này, vì hai đứa con, tôi làm gì cũng cam tâm tình nguyện. Tôi chỉ mong muốn có người cho tôi chút thông cảm và tôn trọng thôi. Sao như vậy cũng không được chứ? Tại sao vừa mở miệng ra là đòi tiền tôi vậy? Tôi đi làm thì ảnh nói là tôi đi chơi. Anh lấy tôi về làm gì? Anh vốn không coi tôi là vợ của ảnh. Ảnh chỉ coi tôi như con ở hầu hạ ảnh. Tôi cũng là phụ nữ mà. Khi tôi bị bệnh cũng mong có người chăm lo, có người thương, có người quan tâm. Yêu cầu của tôi cũng đâu quá đáng. Không quá đáng, không quá đáng chút nào hết. Quá đáng nhất là chồng của cô. Cô đừng khóc, đừng khóc. Cô không quá đáng chút nào. Anh đừng lo cho tôi không sao đâu. Tôi chỉ bị cảm thôi, không sao. Vậy cô sẽ không khóc vì những người quá đáng như vậy nữa chứ? Dĩ nhiên rồi. Đừng khóc mà, đừng khóc. Cô đàn bà hư, lén tao thân mật với người khác.
Chịu về rồi hả? Những món này là tôi nấu cho má ăn. Nếu anh đói bụng thì có thể nấu mì ăn mà. Má không khỏe, đã ngủ rồi. Nếu thức dậy đói bụng thì cô nấu thêm cho bà ăn đi. Cô là nội trợ mà, khỏi phải làm sao. Hai đứa nhỏ đâu? Tôi biểu chú xuống dưới mua thuốc rồi. Anh biểu chúng đi mua thuốc? Hai đứa nhỏ chưa tới 18 tuổi, pháp luật quy định không được mua thuốc. Cùng lắm là mua không được thôi. Cô sợ chúng bị cảnh sát bắt sao? Giờ cô giỏi rồi, đi làm ở trung tâm luật quỷ quái gì đó. Bây giờ cô lấy luật ra để hù dọa tôi hả? Nè, chưa nói sao đi đâu vậy? Tôi nấu cháo cho má ăn. Nè, giờ tôi đang tính về đại lục làm ăn nữa. Trong nhà có bao nhiêu tiền, đưa chú xoay sở coi. Anh cứ tìm đi, tìm được thì cứ lấy. Hay là vậy đi, chúng ta giả bộ ly dị. Má với hai đứa con thì theo tôi. Một nhà 4 người cộng thêm bà già cũng lấy được 10 mấy ngàn tiền trợ cấp đó. Không được. Anh coi má với tụi nhỏ là cây hát ra tiền sao? Cô làm chủ được sao? Một đưa tiền cho tôi, hai tới phòng luật sư ký tên. Tôi đã nói là không có tiền, phải đi đâu tìm chứ. Không có tiền sửa soạn đẹp chứ vậy? Tôi biết cô chê tôi không kiếm được tiền, cho nên sửa soạn như vậy quyến rũ đàn ông thôi. Giờ kiếm được cá lớn rồi, cô coi tôi ra cái gì? Tôi không có, anh đừng đổ oan cho tôi mà. Hồi nãy dưới lầu tôi thấy hết rồi. Tên giam phu đó lái xe xịn đưa cô về, chắc chắn lấy được không ít tiền từ hắn. Cho cô biết nha, bây giờ tôi không ngại bị cô cấm sừng đâu. Tôi chỉ đòi cô có một ít tiền thôi mà. Sao nói nhiều vậy? Tôi theo anh đã nhiều năm, chịu nhiều cực khổ như vậy. Nếu tôi muốn dụ đàn ông, tôi đã làm từ lâu rồi. Anh còn lương tâm không vậy? Anh đổ oan cho tôi. Tôi chưa có đánh cô khóc làm gì chứ? Được, anh nói muốn ly dị chứ gì. Ly dị đi. Nhận lời sớm, hai người đâu cần không vui vậy chứ, đúng không? Nhưng không phải ly hôn giả. Tôi muốn cắt đứt với anh. Cô nói gì ạ? Nói gì hả? Trong 2 năm qua anh đã làm gì? Tôi sắp ngồi tù rồi, anh có từng lo cho tôi hay không vậy? Có nghĩ tới má và hai đứa nhỏ hay không? Có làm tròn nhiệm vụ của người cha và người chồng hay không vậy? Anh nói đi. Anh chỉ biết qua đại lục nuôi vợ bé, lại không làm gì hết. Nếu anh còn có lương tâm thì tôi xin anh hãy thu dọn đồ đạc về đi ngay cho tôi. Bằng không lát nữa chúng về, chúng sẽ biết được anh về đây lấy chúng làm cây hái ra tiền đó. Ồ, đàn bà mấy người có tiền coi tôi là đại gia, không có tiền thì đuổi tôi đi hả? Coi đàn bà kia cũng vậy, giờ các cô cũng vậy nữa. Chính miệng thừa nhận rồi hả? Thừa nhận ra ngoài bao vợ bé bị gạt hết tiền rồi chứ gì. Anh còn có lương tâm về đòi tiền tôi nữa sao? Nè, hai đứa con theo họ Lương, tôi mới là chủ gia đình á. Người phải đi là cô nha. Không thể nào. Trong 2 năm qua anh chưa từng đóng tiền nhà, cũng không cho gia đình một đồng nào. Nếu anh thưa ra tòa, tòa sẽ phán giao con cho tôi nuôi thôi. Sao hả? Giờ muốn giành con hả? Đuổi tôi ra đường cùng chứ gì? Muốn chiếm căn nhà này chứ gì? Được rồi, muốn đuổi tôi chứ gì? Không có dễ đâu. Tao chém mày chết trước. Tránh ra, tránh ra. Tao phải chém mày. Tao chém mày chết trước nè. Đừng. Đừng mà. Đừng. Chảy máu rồi. Tôi không cố ý đâu. Chảy máu rồi. Cái gì ồn ào vậy? chảy Trời ơi máu. Phong, Chảy sao máu chảy rồi, nhiều máu dữ vậy hả con? Nó Hả? Sao báo vậy? cảnh sát đi. Hả? Báo cảnh sát Sao đi. vậy? Chém người rồi. Chém người rồi. Tôi không có. Không có. Tôi với ông xã của tôi gây gổ với nhau. Không biết tại sao tự nhiên ảnh chạy vào bếp lấy con dao ra muốn chém tôi. Con vợ của tôi á tưởng tôi bao giờ bé bên đại lục nên nó muốn ly dị. Còn nói dẫn hai đứa con đi nữa. Còn nó muốn chiếm luôn căn nhà. Tôi không chịu. Cô vô bếp lấy dao chém tôi đó. Tôi sẵn tay lấy cái ghế xếp quất ảnh, đánh trúng tay ảnh, con dao rớt xuống đất. Dĩ nhiên tôi phải giành lấy con dao vì sợ ảnh sẽ chém tôi nữa. Nào ngờ bị ảnh xông tới giật con dao, giằng co qua lại nên bất cẩn làm ảnh bị thương. Xem cô thấy tôi chảy nhiều máu quá mà. Cô thấy con đàn bà đó độc ác cỡ nào rồi.
Còn nhớ ánh mắt cô cầm dao chém tôi lúc đó nha. Chỉ muốn tôi phải chết thôi à. Một đêm vợ chồng nghĩa trăm năm mà. Nếu không phải cô chém như vậy á, tôi không tin là cô lại mưu sát chồng luôn đó. Anh nói dối. Là ảnh vô bếp lấy dao ra chém tôi trước mà. Cô không tin tôi, có thể hỏi má chồng tôi. Lúc đó má chồng tôi đang ngủ ở trong phòng. Chúng tôi ở bên ngoài gây gỗ với nhau. Như vậy chắc chắn bà sẽ nghe được chúng tôi cãi chuyện gì. Cũng có nghe được bên ngoài gây gỗ, nhưng tôi ngủ mê mệt, không nghe chuyện gì hết. Sau đó mới bị tiếng động rỗng rãng bên ngoài đánh thức. Nào ngờ tôi vừa mở cửa phòng, thấy trên tay con Đình cầm con dao, thằng Phong thì người đầy máu. Lúc đó tôi vừa đánh mặt trượt đi ngang qua nhà của chị Lương. Tôi nghe thấy có người gây gỗ cho nên len lén nhìn coi xảy ra có chuyện gì. Ai dè thấy anh Lương đang chảy máu, còn trên tay chị Lương thì cầm một con dao. Trời ơi, tôi sợ quá, tôi la làng lên luôn đó. 2 năm nay tôi chỉ lo làm ăn ở đại lục thôi, không có lo cho vợ con của mình. Nếu như được thì có thể không có thưa vợ của tôi hay không vậy? Nè, vụ này là án hình sự, không phải anh nói không muốn truy cứu là không truy cứu. Vậy hả? Con Đình nó đã thừa nhận nó chém thằng Phong rồi, mà mấy người còn hỏi nhiều để làm gì? Bắt nó ngồi tù đi. Đại Ngũ Đình, chúng tôi chính thức khởi tố cô cố ý gây thương tích người khác. Khởi tố tôi? Tôi muốn mời luật sư. Tả Trị, hay là anh đợi tôi ở đây. Tôi vào thu dọn vài bộ đồ cho má chồng và hữu tính hữu nghĩa, rồi nhanh lắm. Được rồi, tôi đợi cô ở đây. Cô cẩn thận nha. Hữu tính hữu nghĩa. Không Má sao, không sao, ơi! đừng sợ. Má, sao hai đứa nó lại sợ như vậy? Đồ đạc của cô ở đây nè, lấy đi đi. Tên khốn này, anh đã nói gì với tụi nhỏ? Sao chúng sợ tôi như vậy chứ? Nói thiệt thôi. Nó đàn bà như cô mưu sát chồng, lấy dao muốn chém ba của 2 đứa con mình. Tôi không có làm như vậy mà. Hữu tính hữu nghĩa, hai con tin má đi. Là người này đã làm hại má đó. Cô đi đi, đừng làm tụi nhỏ sợ nữa, đi đi. Má à. Hữu tính hữu nghĩa, qua đây với má đi con. Đi với má đi. Đi với má. Đau quá, buông tay ra. Con không theo má đâu. Ngoan. Cô thấy rồi đó. Không phải tôi không cho 2 đứa nhỏ đi đâu, là chúng không muốn theo cô thôi. Cô từ bỏ đi. Tôi hỏi luật sư rồi, ông nói cô cầm dao chém chồng. Cô đòi bắt con không thể nào được đâu. Tôi sẽ ra tòa đòi lệnh cấm, sau này muốn gặp con cũng không được đâu. Tên xấu xa, anh đổ oan cho tôi không có làm như vậy mà. Đừng có đánh ba tôi. Cô thấy rồi đó, con gái nó cũng giúp tôi mà. Cô còn dám đánh tôi nữa. Mau cút đi. Đi. Hữu tính hữu nghĩa. Đi. Tôi không đi. Hữu tính hữu nghĩa. Đi. Xảy ra chuyện gì? Hữu tính hữu nghĩa, sao không tin má vậy? Hữu tính hữu nghĩa, tại sao tụi con lại không tin má? Sao hả? Hình sao? Anh muốn sao? Có chiếc xe đẹp như vậy, lại thắt nơ, chắc rất giàu có ha. Muốn lấy tấm hình này làm tiền tôi à? Mày dụ dỗ vợ tao, tụi nói với tao bằng thái độ này hả? Đáng lẽ tao đưa hình cho cảnh sát rồi, chứng minh ả ta vì muốn sống chung với mày, nhẫn tâm chém chồng của nó. Tao không nói vì lấy tình 2 đứa con thôi, không muốn chúng sau này người ta cười là có người mẹ giống như vậy đó. Tình khốn này. Mày có nhớ mày là luật sư không? Tao cho mày cơ hội dùng tiền mua danh dự của mình đó. Muốn giở trò hả? Nè, buông ra. Tao sẽ tới tìm mày nữa đó. Cố gắng thì quay lại đi. Em không sao chứ?
Trời đất, xảy ra chuyện gì lớn vậy? Khiến cho em mất hết hình tượng vậy? Bữa đó em đưa chị Lương về nhà. Ai ngờ tên khốn từ đại lục về đòi tiền chị Lương. Chị buồn quá nói là rất muốn có người đàn ông ở bên cạnh chị, dỗ dành chị, yêu thương chị. Em rất muốn người đàn ông đó là em. Sau đó em đưa chị về, chị ngủ trên xe. Lúc đó thì em về nhẹ hôn chị một cái. Rất là nhẹ, rất là nhẹ, giống như là chuồn chuồn chạm nước vậy. Bây giờ quan trọng đó là không phải em hôn chỉ nhẹ cỡ nào, mà là em bị người ta chụp được. Lương Phong từ lúc chụp được em đã muốn moi em một mớ rồi. Bây giờ có cơ hội tốt vậy, hắn sẽ buông tha em sao? Nếu như em đưa tiền cho hắn, có phải để chứng tỏ em và chị Lương có gì đó? Em không muốn cúi đầu trước kẻ khốn đó đâu. Nhưng mà nếu như hắn không nhận được tiền đó hả? Ở ngoài tòa chắc chắn hắn sẽ nói hai người là cẩu gì đó. Là cẩu gì? Thì là cẩu nam cẩu nữ đó. Em hãy mau bàn lại với chị Lương đi, để tránh hiềm nghi và ngại ngùng. Có nên tìm một luật sư biện hộ khác để biện hộ cho chị không? Em không thể nói với chị Lương là em đã từng hôn chị đâu. Em không nói thì tên tiện nhân nó cũng nói thôi. Em nói với chị Lương còn có thể làm mẫu cho cổ thấy lúc đó em chuồn chuồn chấm nước cỡ nào. Nếu để tên đó nói nhất định sẽ nói lúc đó em hôn cổ rất là thô bạo đó. Chắc không đâu. Thì em nghĩ đi. Bà Trịnh Tố Nga, bà và thân chủ của tôi ngủ đệ đình là hàng xóm phải không? Dạ phải. Theo lời khai của bà với cảnh sát, hôm xảy ra chuyện bà đánh bạc trượt xong về nhà, đi qua hành lang, nhìn vào nhà của đệ ngũ đình, thấy trên người của Lương Phong chảy máu. Còn thân chủ của tôi, đệ ngũ đình cầm con dao trên tay có phải không? Dạ phải. Vậy thì bà có chính mắt nhìn thấy thân chủ của tôi, đệ ngũ đình, chém Lương Phong, hoặc nói những lời sẽ chém chết chồng cổ hay không? Vậy thì không có. Hoặc nói là bà vốn không thấy cả quá trình xảy ra vụ việc, thậm chí là ai cầm dao chém ai trước bà cũng không thấy, đúng không? Vậy cũng đúng. Vậy thì tại sao bà lại khẳng định là thân chủ của tôi chủ động lấy con dao cố ý chém người bị thương? Bà không trả lời được có phải không? Có phải chứng tỏ bà thừa nhận là bà không thể nào khẳng định được? Dạ phải. Cảm ơn. Nè, nó đã làm phẫu thuật đổi lưỡi rồi sao? Ma lực của tình yêu thật là vĩ đại ha. Bà Tư Kiều, bà với thân chủ của tôi, đệ ngũ đình, có quan hệ gì? Nó là con dâu, tôi là má chồng của nó. Vậy thì bình thường có phải cổ lo cái ăn cái mặc cho bà và hai đứa cháu của bà không? Dạ phải. Vậy bà đánh giá thế nào về con dâu của bà vậy? Nó cũng được cho là làm tròn trách nhiệm của một người mẹ và con dâu. Tối ngày xảy ra chuyện, con dâu và con trai của bà gây gổ ở phòng khách, bà có nghe không? Trời ơi, cảnh sát đã hỏi rồi. Tôi nói là tối đó do tôi uống thuốc xong rồi đi ngủ. Sau đó có nghe bên ngoài ồn ào nhưng không nghe rõ là chuyện gì. Nào ngờ tôi vừa bước ra thấy con Đình đang cầm con dao ở trên tay. Còn thằng Phong á chảy máu đầy người hết. Vậy có nghĩa là bà cũng giống như bà Trịnh vậy, vốn không thấy cả quá trình vụ việc và cũng không thấy ai là người vào bếp lấy con dao, phải không? Dạ. Nhân chứng, mời bà trả lời rõ ràng câu hỏi của tôi. Dạ phải. Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong. Vậy đó. Anh Lương Phong, cho hỏi quan hệ vợ chồng giữa anh và bị cáo, tức là vợ anh có tốt không? Tôi rất yêu cổ, rất thương người nhà của tôi. Nếu là như vậy, tại sao 2 năm qua anh không có về nhà? Tôi cũng ở lại Hồng Kông với người nhà của mình chứ. Nhưng vì cuộc sống bắt buộc tôi phải qua bên đại lục để làm ăn. Nhưng mà không ngờ được là cô ta vì không có tôi ở bên cạnh đã tới với người đàn ông khác. Chánh án, hắn đổ quan cho tôi không có. Ông đừng tin lời của hắn. Bị cáo, cô hãy khống chế cảm xúc của mình. Kiểm không, anh có thể tiếp tục.
Ý anh là bị cáo có mối tình vụ trộm phải không? Đúng đó. Tôi biết tôi không vào bằng người đàn ông đó. Cô ta theo hắn không theo tôi không trách cổ. Nhưng một đêm vợ chồng nghĩa trăm năm mà. Hai đứa con đã lớn rồi. Cô là gì tên giang phu đó mà đối xử với tôi vậy? Vết thương ở bụng tuy đau, nhưng mà không bằng nỗi đau trong lòng. Ý của anh là không chịu được việc anh và Trần Giang Tình, cho nên đã dùng dao chém anh. Đúng vậy. Chiếc điện thoại này là điện thoại di động của anh Lương Phong. Anh ấy từng chính mắt thấy bị cáo và người đàn ông khác có hành vi thân mật, cho nên đã chụp lại. Và người đàn ông thân mật với bị cáo trong hình chính là luật sư Mễ Tả Trị, biện hộ của bị cáo trong vụ kiện này. Cũng có nghĩa là giang phu của bị cáo chính là Mễ Tả Trị. Không phải chứ. Trật tự. Luật sư Mễ, sao lại như vậy? Luật sư Mễ, sao anh không lên tiếng? Anh phản đối ảnh đi. Chúng ta rõ ràng là trong sạch mà. Chắc chắn là tên khốn này. Tấm hình đó là do hắn ngụy tạo. Thưa quý tòa, tấm hình này tuyệt đối không phải ngụy tạo. Nếu như bên biện có nghi ngờ, bên tôi hoàn toàn chấp nhận mời chuyên gia tiến hành nghiệm chứng. Thưa quý tòa, về chuyện này tôi có thể giải thích. Chuyện này liên quan tới lợi ích của đương sự. Luật sư bên biện, tôi cho phép anh giải thích. Nhưng mà đồng thời tôi mong là anh có thể nêu rõ thân phận và lập trường của anh. Cảm ơn chánh án. Anh Lương Phong, bức ảnh này là do anh chụp được. Có thể nói rõ tình hình lúc đó hay không? Thơ, tức cười thiệt á. Giang phu bị người ta bắt giam tại trận, còn dám khua môi múa mép vậy nữa. Lương Phong, anh hãy chú ý thái độ và lời nói của mình. Xin lỗi chánh án. Tối đó tôi từ Đại Lục trở về. Khi về tới dưới chân cầu thang á, thì thấy chiếc xe đẹp đậu ở đó. Tôi hiếu kỳ nhìn một chút. Ai về thấy được vợ mình ngồi phía trước. Cổ anh đó, lúc đó trên xe hôn vợ của tôi. Chỉ nhiêu đó thôi sao? Vậy còn chưa đủ sao? Không phải chụp được hình hai người cởi hết quần áo trên giường mới được sao? Trời ơi, quá vậy đáng không được. thiệt. Trời, không biết có thật không nữa. Tôi cũng rất muốn anh chụp được như vậy đó. Trời ơi, thằng Thắng nói ra nữa. Trời ơi, ghét thiệt. Sao nói vậy? Trật tự. Nhưng thực tình là không thể. Bởi vì từ đầu tới cuối chỉ có tôi yêu bị cáo đơn phương, còn bị cáo không hề hay biết gì. Thằng quỷ dám tiết lộ chuyện của mình ra hết. Ma lực của tình yêu thật là vĩ đại. Lúc Lương Phong chụp được cái gọi là gian tình, thân chủ của tôi Đệ Ngũ Đình thực ra mệt quá đã ngủ trên xe. Vì hôm đó cổ bị cảm, lại vất vả cả ngày. Sáng phải đưa hai đứa con đi học, rồi đưa má chồng đi khám bác sĩ. Vừa tới dưới nhà thì đúng lúc cả tòa nhà cúp điện. Cõng má chồng lên 10 mấy tầng lầu để về đến nhà. Sau đó về trung tâm xã hội, đúng lúc nhận điện thoại cầu cứu của hàng xóm giải quyết vấn đề bạo lực gia đình. Chính trên đường tôi và cổ đến đó, người chồng mất tích 2 năm tên Linh gọi điện thoại đến. Vừa gọi đến là đòi tiền cổ. Sau khi giải quyết xong vấn đề bạo lực gia đình, cổ tưởng đã được thở phào về nhà nghỉ ngơi. Cũng chính trên đường tôi đưa cổ về, chồng cổ lại gọi điện tới, ra lệnh cổ về nhà nấu cơm cho hắn ăn. Thân chủ tôi Đệ Ngũ Đình là một người nội trợ cứng cỏi. Vào thời khắc đó, cuối cùng cổ đã chịu không được mà khóc. Và cứ khóc như vậy cho đến khi ngủ tiếp đi. Sau đó tôi đưa cổ đến dưới nhà, muốn đánh thức cổ. Khi thấy trên mặt cổ vẫn còn vết nước mắt, nên tôi nghĩ một người nội trợ cứng cỏi như vậy, ở nhà phải gánh vác cả gia đình, ở bên ngoài từ một người phục vụ nhà hàng, tự học kiến thức luật, trở thành một thư ký luật thực thụ. Tôi kính phục cổ, quý mến cổ, thương hại cổ. Lúc đó tôi đã không kiềm chế được mình,
nên đã hôn nhẹ nhẹ lên mặt cổ. Vậy là anh thừa nhận dụ dỗ vợ tôi rồi. Nếu như anh quan tâm đến mối quan hệ vợ chồng này, tại sao khi tôi hôn vợ của anh không chạy tới ngăn cản liền mà núp vô chụp lén hả? Trời ơi, cũng thiệt ha. Đúng là lợi dụng tình thế. Trật tự. Bởi vậy anh vốn không lo cho vợ anh chỉ lo cái gọi là chứng cứ thông gian, uy hiếp cổ ly dị với anh, giành lấy quyền nuôi 2 đứa con, để cho anh có thể dùng thân phận gia đình đơn thân lấy tiền trợ cấp nhiều hơn. Có đúng vậy không? Trời ơi, xấu xa nha. Vậy mà Phải cái đầu của anh đó. Tôi gia phu như anh, ủy mình là luật sư, là kẻ xấu kiện trước chứ gì. Tôi có phải là luật sư hay không vốn không ảnh hưởng sự thật. Anh mất tích 2 năm, thân chủ của tôi Đệ Ngũ Đình tự bươn chải nuôi cả nhà. Thử hỏi, một người vợ đã thay lòng có làm như vậy không? Nếu thân chủ của tôi Đệ Ngũ Đình thực sự là một người hung dữ, lấy dao chém chồng mình như anh đã nói vậy, thì 2 năm qua có nói gì cái gì mà chịu cực chịu khổ như vậy chứ? Anh tố cáo thân chủ của tôi Đệ Ngũ Đình lấy dao chém anh, cả sự việc không hợp lý. Còn anh là một người chồng vô tình vô nghĩa, không có trách nhiệm, mất tích 2 năm cũng không hề ray rứt. Về điểm này là bằng chứng xác thực. Cả sự việc vốn là do anh ích kỷ, vì lợi ích của mình mà vu khống cho vợ. Đây mới là sự thật, có đúng không? Chánh án, tôi kháng nghị vì sao giang phu có thể đứng ra cãi cho người tình của mình được chứ. Thưa quý tòa, tôi đã nêu rõ lập trường, những gì muốn nói đã nói xong. Hắn nói xong thôi, tôi chưa nói xong mà. Im lặng đi. Trời, ả trị giống như được ả thông 2 mạch giám đốc vậy. Ma lực của tình yêu thật là vĩ đại. Sao cô biết tôi ở đây vậy? Lúc nãy vừa bãi tòa là anh vội vã đi. Luật sư La nói anh hãy có tâm sự là nhất định đến đây, cho nên tôi ngồi taxi đến. Tôi giúp anh. Tôi khỏi. Tôi nhớ anh từng nói với tôi, anh nói ba của anh hễ có tâm sự cũng thích mang giày ra để đánh. Phải rồi, ba nói một đôi giày đi nhiều sẽ có nhiều bụi bặm, dính nhiều thứ dơ bẩn. Nếu như mà chà sạch nó, đánh sạch nó, sẽ làm cho chủ nhân của nó nhẹ nhàng thoải mái, có thể đi đường tiếp nữa. Nhưng tôi e là anh đánh tới trời tối cũng chưa đánh xong nữa. Thực ra trước đó Lương Phong có tìm tôi, muốn lấy tấm hình uy hiếp tôi. Tôi là luật sư, nên nói cho cô biết từ trước, coi cô có cần tìm luật sư khác cãi cho cô vụ kiện này không. Nhưng mà tôi không làm vậy. Thật xin lỗi. Nếu như vì chuyện này mà khiến cô thua vụ kiện, cô có thể lấy lý do là tôi vi phạm nguyên tắc luật sư mà xin kháng án. Vậy tại sao anh biết rõ là làm trái với quy tắc nghề nghiệp cũng không cho tôi biết? Tôi không dám nói cho cô biết là tôi yêu thầm cô. Mặc dù tôi là bà nội trợ, nhưng có người tốt với tôi cũng cảm nhận được. Nhưng tôi biết rõ anh là chính nhân quân tử, anh tuyệt đối không có ý nghĩ xấu với tôi. Nếu anh thật lòng tốt với tôi vui còn không kịp nữa, sao lại trách anh chứ? Yên tâm đi, tôi không đổi luật sư đâu. Anh nhất định phải cố gắng thắng vụ kiện này cho tôi. Cô có lòng tin với tôi vậy sao? Nói thiệt là ban đầu tôi cũng cảm thấy hơi sợ. Sợ anh lại cà lâm lập bập. Nhưng lúc nãy anh ở ngoài tòa thật sự đã trở thành một người khác, thao thao hùng biện. Còn chữ tinh khốn đó xanh máu mặt luôn. Nếu tôi không phải ở trong song sắt, tôi nhất định sẽ vỗ tay. Cô muốn vỗ tay cũng phải đợi tôi thắng vụ kiện này đã. Được thôi, không vỗ tay cũng có thể ăn bữa cơm mà. Bây giờ?
Ây da, trời ơi. Ây da. Trời ơi, bà không sao chứ? Cậu thanh niên, cảm ơn nha. Cậu thiệt là tốt à. Không cần phải khách sáo đâu bà Lương. Sao cậu biết họ chồng tôi vậy? Tôi tên là La Lực Á, là đồng nghiệp của con dâu bà. Chính là luật sư Bá rất giỏi mà con Đình hay nhắc tới. Con Đình bây giờ sao rồi? Khi bà ra tòa cho lời khai cũng có thấy chỉ mà. Mấy cậu giỏi như vậy con Đình nhất định không sao. Bà tin chỉ lấy dao chém con bà mà. Bà cũng mong chỉ không sao à? Tôi phải về nấu cơm rồi. Vậy để tôi xách đồ giùm bà nghe. Cảm ơn cậu. Cảm ơn cậu nha. Cậu có thể đi nhanh chút được không? Vì sắp tới 6 giờ rồi tôi phải về nấu cơm gấp. Bằng không thằng Phong nó cằn nhằn cử nhữ dữ lắm, làm khó tụi nhỏ. Bà Lương, chân bà đã không khỏe rồi, còn phải đi lại vất vả lo nấu cơm nữa. Sao bà không kêu Lương Phong về phụ bà? Trông vào nó bớt xài tiền của tôi đã cúng trả lễ rồi. Trời, sao? Bà ngồi xuống đi, ngồi xuống. Ngồi xuống, Cảm ơn. từ từ. Thuốc này là chị Lương nhờ tôi đưa cho bà đó. Cậu nói thuốc này là con Đình đưa cho tôi sao? Phải rồi, chỉ biết thuốc của bà uống sắp hết rồi, cho nên nó mới lấy giùm cho bà, nhờ tôi đưa cho bà. Còn dặn đi dặn lại nhiều lần, biểu tôi nhắc bà phải uống thuốc đúng giờ. Lẽ ra thì cũng muốn đích thân đưa cho bà, luôn tiện thăm bà luôn. Nhưng mà bây giờ một người là nhân chứng, một người là bị cáo, đâu có được gặp nhau. Con Đình nó bị thằng Phong thưa, nó còn quan tâm tới tôi như vậy. Thật ra người mà chị Lương nhớ nhất là bà và 2 đứa con nữa. Như dạo trước chị mất đi công việc ở nhà hàng, chỉ không phải là bị đuổi, mà là bị ông chủ nhà hàng bóc lột tiền lương của chị một cách vô lý. Chỉ vì tiền thuốc của bà và nuôi 2 đứa con đã giật lấy tiền lương, làm cho mất đi công việc, còn bị ông chủ kiện là giật tiền nữa. Chị Lương muốn tìm Lương Phong thương lượng, nào ngờ gọi hoài mà hắn không trả lời. Cuối cùng chúng tôi gạt hắn trúng thưởng, hắn mới chịu lộ diện. Nhưng mà sau đó hắn nghe thấy chị Lương sắp phải ngồi tù, bà và tụi nhỏ phải do sở xã hội tiếp quản. Hắn liền mượn cớ mua thuốc rồi đi mất luôn. Kết quả mọi việc chỉ có một mình chị Lương tự đương đầu thôi. Cái thằng quỷ sứ muốn bỏ má nó và 2 đứa con cho sở phúc lợi xã hội, còn bản thân nó ở đại lục bao vợ bé phong lưu khoái lạc. Chị Lương không muốn cho bà buồn, cho nên một mình chị gánh chịu hết mọi chuyện, không muốn cho bà biết. Nó thiệt là khờ. Nếu nó có chuyện gì người làm má chồng này có yên lòng được không? Bà già này tuy là chân có vấn đề, nhưng mà mắt cũng còn tốt lắm. Chẳng lẽ tôi không biết nó là đứa con dâu tốt, và lần này cậu đến là vì chuyện gì sao? Nhưng mà lưng bàn tay cũng là thịt, lòng bàn tay cũng là thịt. Tuy nói là lòng bàn tay là thịt, mà lưng bàn tay cũng là thịt, nhưng là ai đang lợi dụng tình thân, ai thật lòng đối với bà? Tôi nghĩ là trong lòng bà rất rõ. Tôi hiểu Lương Phong là con ruột của bà, nhưng mà hữu tín hữu nghĩa cũng là cháu ruột của bà vậy. Không lẽ bà nhẫn tâm tổn hại tụi nó sao? Bà Tư Kiều, cho hỏi khi xảy ra vụ việc bà đang ở đâu? Tôi ngủ trong phòng. Vậy thân chủ của tôi Đệ Ngũ Đình và Lương Phong, tức là con bà, khi gây gỗ bà có thức dậy hay không? Tụi nó gây lộn lớn tiếng như vậy, sao tôi không thức cho được? Vậy thì khi thức dậy bà đã nghe được gì? Tôi nghe nó hỏi đòi tiền con Đình, nói là đi làm ăn gì đó. Con Đình nó không cho, nó liền dạy con Đình giả ly dị, như vậy sẽ lấy được tiền trợ cấp. Bà già uống lộn thuốc hả? Lương Phong trước đó nhiều lần gây rối trong tòa, nếu không giữ trật tự tôi sẽ gọi cảnh sát giải anh ra ngoài. Vậy tiếp theo bà còn nghe được gì nữa? Con Đình nó không chịu, nó còn nói rất nhiều lời khó nghe nữa. Cuối cùng con Đình giận quá, nói được ly dị thì ly dị, là phải cắt đứt quan hệ với nó. Nào ngờ thằng khốn nghe xong nổi điên chạy vô bếp xách con dao ra. Bà ở trong phòng sao biết tôi xách dao ra chứ? Lương Phong,
Chính tai tôi nghe thằng khốn đó nói muốn đuổi tao hả, không dễ vậy đâu. Bây giờ tao lấy dao chém mày. Trời ơi, hung dữ quá. Trần Tự, Nói như vậy là những gì thân chủ tôi nói là sự thật. Phải, những gì con Đình nói đều là sự thật. Vậy tại sao lần đầu ra tòa khi cho lời khai bà không nói sự thật ra? Vì nó uy hiếp tôi. Nó nói nếu như tôi không nghe theo lời nó, liên lụy nó không được lấy tiền trợ cấp, đến lúc nó đi ăn mày nó sẽ nhảy cầu cho mà coi. Nói đến cùng cũng là tôi ích kỷ, sợ mất đi đứa con, cho nên che đậy lương tâm. Nhưng mà bây giờ tôi thấy rõ rồi, cái thằng khốn này nó đúng là gỗ mục không khác gì được. Nhảy cầu thang nó còn không dám nhảy nữa. bổn tòa nghe qua lời khai của nhân chứng hai bên khống biện và lời kết án của luật sư hai bên, tổng hợp lời khai của hai bên, quy nạp ra sự thật. Người được gọi là bị hại trong vụ kiện này, hắn vốn là không cống hiến gì cho xã hội và gia đình. Hắn chưa từng làm tròn nghĩa vụ của người con, người chồng và người cha. Mất tích 2 năm, chưa từng bỏ ra một phần sức nào cho gia đình của mình, còn muốn lợi dụng người nhà của mình để gạt tiền trợ cấp. Cho đến khi bị cáo Đệ Ngũ Đình không còn chịu đựng được nữa, đòi ly hôn, người bị hại nổi nóng xách dao muốn chém người. Hành vi thực sự khiến người căm phẫn. May mà bị cáo Đệ Ngũ Đình ra sức chống lại, ngăn cản một vụ thảm kịch gia đình. Nhưng ngược lại, bị vu khống là làm bị thương người khác. Người bị hại đúng thật là tên vô sĩ, còn cho lời khai giả, bảo an giả, lãng phí tiền công của người nộp thuế. Bổn tòa sẽ kiến nghị sự luật chính truy cứu hành vi của Lương Phong. Ngược lại, bị cáo Đệ Ngũ Đình là người vợ tốt, người mẹ tốt và con dâu tốt. Bổn tòa tin rằng với nhân cách cao quý của cô ấy, tuyệt đối không như Minh Khống đã nói, vì tình vụng trộm mà chém chồng. Quy nạp lời khai của nhân chứng mục kích và nhân cách của bị cáo, bổn tòa tuyên phán tội danh làm người khác bị thương của bị cáo Đệ Ngũ Đình không thành lập.就算再多挫折，我都不认失败。